Cái bang, môn phái ăn mày hùng mạnh nhất võ lâm Trung Nguyên, một bang hội của những kẻ hành khất, thống lĩnh giang hồ. Trong thế giới võ hiệp Kim Dung, có một môn phái đặc biệt không giống bất kỳ tổ chức nào khác. Không có đại bản doanh cố định, không cung điện nguy nga, không y phục đồng phục lộng lẫy, các đệ tử mặc áo vá, tay cầm gậy trúc, lang thang khắp nơi. Ấy vậy mà cái bang lại là một môn phái có thế lực mạnh mẽ nhất võ lâm Trung Nguyên, có mặt ở mọi miền đất nước và đóng vai trò then chốt trong nhiều biến động lịch sử võ lâm. Cái bang không chỉ là biểu tượng cho sức mạnh của người cùng khổ, mà còn thể hiện tinh thần nghĩa hiệp, quật cường và chính nghĩa, đúng như triết lý trung tâm của thế giới võ hiệp Kim Dung. Môn phái cái bang cũng giống như Thiếu Lâm, luôn xuất hiện trong hầu hết các tác phẩm của Kim Dung. Nguồn gốc và tôn chỉ của cái bang. Cái bang, theo nghĩa đen, là bang hội của những người ăn xin, xuất hiện lần đầu trong Thiên Long Bát Bộ, khi bang chủ Kiều Phong, sau này là Tiêu Phong, lừng lẫy võ công. Tuy nhiên, theo bối cảnh lịch sử trong truyện, cái bang đã tồn tại từ rất lâu trước đó, là một tổ chức dân gian hình thành từ giới ăn mày, lưu dân, cùng khổ, những người ở dưới đáy xã hội, nhưng vẫn nuôi dưỡng chí khí đại hiệp. Tôn chỉ hành động, bảo vệ người lương thiện, chống lại cường quyền, không cầu danh lợi, sống gần dân, hòa nhập với dân. Hành hiệp trượng nghĩa, hành xử chính đạo. Chính vì vậy, đệ tử cái bang luôn có mặt ở khắp nơi, từ thành thị đến thôn quê, từ quán rượu đến đại hội võ lâm, từ góc phố cho đến hoàng cung. Cơ cấu tổ chức lạ mà chặt chẽ. Cái bang tuy là tập hợp những người hành khất, nhưng tổ chức lại rất nghiêm ngặt và có hệ thống bậc cấp rõ ràng chia thành. Bang chủ, người đứng đầu toàn bang, có võ công cái thế và trí tuệ lãnh đạo, thường do đại hội cái bang bầu lên. Trưởng lão, những cao thủ kỳ cựu, phụ trách huấn luyện và tư vấn cho bang chủ, có quyền lực và ảnh hưởng lớn. Hộ pháp, đường chủ, truyền công trưởng lão, quản lý từng khu vực hoặc từng lĩnh vực, ví dụ như hình đường, kỷ luật đường, hành công đường. Đệ tử ngoại bang, nội bang, cấp bậc theo số túi. Cái bang dùng hệ thống đệ tử đeo túi vải, từ nhất đại đệ tử, 1 túi, đến cửu đại đệ tử, 9 túi, để phân cấp rõ ràng. Người đeo càng nhiều túi càng có địa vị cao và võ công mạnh. Những nhân vật cái bang nổi bật trong tiểu thuyết Kim Dung. Không ít những nhân vật để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng người đọc đều đến từ cái bang. Họ không chỉ có võ công cao mà còn có nhân cách lớn. Kiều Phong, hào khí, cái thế, anh hùng bi tráng, Thiên Long Bát Bộ. Một trong những nhân vật được yêu mến nhất trong tiểu thuyết Kim Dung. Dưới danh nghĩa Kiều Phong, ông là một bang chủ trẻ tuổi, tài năng, nhân hậu và võ công vô song. Dù là người khiết đan, nhưng ông sống trọn đạo nghĩa của người Hán. Khi bị vu oan, ông vẫn luôn giữ nhân cách hiệp sĩ. Cuối cùng chết trong bi tráng tại Nhạn Môn Quan, cứu vãn hòa bình giữa hai dân tộc. Dưới trăng, một tiếng sáo trúc vang lên. Trên lưng ngựa, một bóng áo dài đạp gió mà đi. Hồng Thất Công, lão ăn mày, tung hoành giang hồ, anh hùng, xạ điêu, thần điêu hiệp lữ. Là ban chủ cái bang trong thời anh hùng xạ điêu, Hồng Thất Công nổi tiếng là người hào sảng, võ công cao cường, đặc biệt giỏi đả cẩu bổng pháp và giáng long thập bát chưởng. Dù thích ăn uống, cẩu thả,
nhưng lại vô cùng chính trực, là một trong thiên hạ ngũ tuyệt, đại diện cho phương Nam, Nam cái Hồng Thất Công. Tình bạn của ông với Hoàng Dung, Quách Tĩnh là điểm nhấn cảm động và hài hước xuyên suốt truyện. Hoàng Dung, nữ truyền nhân, thông minh, lanh lợi. Sau khi Hồng Thất Công thoái vị, Hoàng Dung trở thành bang chủ đời thứ 18 của cái bang. Dù là nữ nhi, nàng thể hiện sự thông tuệ, trí tuệ vượt bậc trong việc điều hành bang phái, dẫn dắt toàn cái bang đi theo chính nghĩa, tham gia chống quân Nguyên xâm lược. Hoàng Dung là hiện thân của mẫu người phụ nữ thời đại, đẹp, thông minh, trung nghĩa và đầy bản lĩnh. Câu chuyện tình yêu của cặp đôi Hoàng Dung, Quách Tĩnh trong tác phẩm Anh hùng xạ điêu đã khiến hàng triệu con tim say mê, thổn thức. Hẳn độc giả không thể quên chuyện Hoàng Dung trổ tài nấu ăn tài tình tuyệt thế. Võ công trấn phái, đánh bằng gậy, uy chấn thiên hạ. Cái bang nổi tiếng với hai tuyệt học, đã cẩu bổng phát, chỉ truyền cho bang chủ, dùng một cây gậy trúc, tưởng chừng tầm thường nhưng biến hóa khôn lường, gồm 36 chiêu, đánh từ hư mà hóa thực, có thể phá mọi thế trận, khiến đối thủ không lường trước được. Trong tay Hồng Thất Công, cây gậy trúc nhỏ trở thành vũ khí trấn áp cả võ lâm. Đại đại hội quần cái, cô gái nhỏ xinh đẹp Hoàng Dung dùng đả cẩu bổng pháp, đã bại 3 trưởng lão cái bang, khiến họ một phen kinh phục khiếp vía. Giáng Long thập bát chưởng, tuyệt kỹ chưởng pháp mạnh mẽ, tượng trưng cho sức mạnh của rồng, chưởng lực như sóng dữ, có thể phá đá vỡ tường. Kiều Phong và Quách Tĩnh đều dùng công phu này trấn áp cường địch. Hai môn võ này khiến đệ tử cái bang tuy không dùng kiếm ngọc, đao báu, nhưng lại có thể đả bại những cao thủ dùng binh khí lợi hại. Vai trò của cái bang trong lịch sử võ lâm và lại sự thiên hạ. Không chỉ đơn thuần là một môn phái võ công, cái bang còn là một lực lượng quần chúng rộng khắp, có tai mắt khắp nơi, giống như một mạng lưới tình báo và dân quân thời cổ đại. Góp phần quan trọng vào các cuộc kháng chiến, chuyện xạ điêu, tam bộ khúc, cho thấy cái bang luôn ủng hộ nhà Tống, chống quân Kim và sau đó là quân Nguyên. Hoàng Dung cương quyết không chịu lui quần cái về phương Nam, nhường quyền cho giặc Kim như sự hèn nhát của Hoàng Nhan Khang. Quách Tĩnh và Hoàng Dung lãnh đạo cái bang góp sức xây dựng và giữ vững thành Tương Dương, trở thành thành trì cuối cùng của nhà Tống. Trong tác phẩm Thần Điêu Hiệp Lữ, ảnh hưởng trong các đại hội võ lâm, cái bang luôn có vị trí nhất định, được mời dự các đại hội, luận kiếm Hoa Sơn, phán xử các ân oán giang hồ. Đệ tử cái bang có mặt ở khắp nơi, dễ thu thập tin tức và can thiệp khi cần thiết. Luôn đứng về chính nghĩa. Dù là những kẻ ăn xin, nhưng đệ tử cái bang luôn ra tay cứu người, giúp dân, diệt trừ kẻ ác. Phái này không bao giờ cầu quyền lực, nhưng khi võ lâm gặp nguy, luôn là lực lượng tiên phong. Triết lý nhân sinh ẩn trong hình ảnh cái bang. Qua hình tượng cái bang, Kim Dung đã khéo léo truyền tải triết lý sâu sắc về con người và xã hội. Không cần sang trọng mới có thể làm điều nghĩa hiệp. Sức mạnh không đến từ quyền quý, mà đến từ niềm tin và lý tưởng. Người nghèo khổ vẫn có thể đứng lên, trở thành người dẫn dắt thiên hạ. Đó là sự tôn vinh con người dưới đáy xã hội, nhưng mang trong mình ý chí quật cường, lòng nhân ái và chí khí anh hùng.
Vì sao người đọc yêu mến Cái Bang? Vì đó là nơi giản dị nhưng chân thành, không cần vương miện hay kiếm vàng. Chỉ một gậy trúc và tấm lòng ngay thẳng đã đủ bước vào truyền thuyết. Vì đó là nơi có Hồng Thất Công cười ha hả, ăn hết cả bàn tiệc nhưng lại sẵn sàng hy sinh để cứu người. Vì đó là nơi Hoàng Dung, một cô gái nhỏ bé có thể trở thành bang chủ, đối đầu kẻ ác mà không cần kiếm bạc hay long đao. Đặc biệt là nàng vô cùng xinh đẹp, thông minh tuyệt đỉnh, tinh thông cầm kỳ thi họa, không môn gì không giỏi. Vì đó là nơi bang chủ Kiều Phong từng đau đớn rời khỏi, nhưng suốt đời vẫn coi là nhà. Trong tác phẩm Thiên Long Bát Bộ. Hào khí ăn mày, truyền kỳ bất tử của Võ Lâm. Cái Bang là hiện thân sống động nhất cho quan điểm dân là gốc. Giữa thế giới võ lâm rực rỡ kiếm đao và âm mưu tranh đoạt, Cái Bang như một ngọn gió lồng lộng thổi qua chốn bụi trần. Nghèo mà không hèn, đơn sơ mà không thấp kém, chính nghĩa mà không kiêu ngạo. Từ Kiều Phong bi tráng, Hồng Thất Công hào sảng đến Hoàng Dung thông tuệ, mỗi người đều góp phần làm nên truyền kỳ Cái Bang, môn phái ăn mày mà không ai dám khinh thường. Nếu có một ngày giang hồ nổi sóng, người ta sẽ hỏi Cái Bang ở đâu? Và bạn sẽ thấy dưới gốc cây cổ thụ, bên quán rượu ven đường, một bóng áo vá tay cầm gậy trúc vẫn lặng lẽ ngồi đó, chờ đúng lúc để ra tay giúp đời.